Hứa Khải nói rằng đóng vai Hàn Đình rất ngầu, khen ngợi Đàm Tùng Vận dễ thương và nghiêm túc. Trên con đường tươi mới và đầy sức mạnh đó, Hứa Khải đã biểu diễn như cá gặp nước. Trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Em đẹp hơn cả ánh sao, nhân vật Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai là một người đàn ông giàu có, đẹp trai và tài giỏi. Anh lịch lãm và tình cảm. Trưởng thành và thông thái, có tầm nhìn rộng, là một người vợ độc đáo và hết mực yêu thương, cực kỳ quyến rũ và có thể nói là một ông chủ hoàn hảo. Ngay cả Hứa Khải cũng không khỏi khen ngợi rằng nghệ thật khó để tìm được vai diễn nào tốt hơn Hàn Đình, còn nói đùa rằng ai mà không muốn đi xem mắt với Hàn Đình cơ chứ. Hứa Khải cảm thấy rất sảng khoái khi vào vai Hàn Đình. Trong vở kịch, mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vân đã hình thành nên sự ăn ý ngầm tự nhiên. Đủ để khiến khán giả nghiện đồ ngọt một. Hứa Khải nhớ lại khoảnh khắc đầu tiên anh gặp Đàm Tùng Vân, ấn tượng đầu tiên của anh về cô là sự dễ thương. Sau khi hợp tác, cô ấy đã nói rất nhiều về bạn diễn của mình, cô ấy là một người rất đáng yêu, nghiêm túc và rất có trách nhiệm với công việc của mình. Khi được hỏi về mối quan hệ giữa hai nhân vật mà họ hy vọng sẽ khắc họa, Hứa Khải không khỏi mỉm cười và nói rằng anh muốn diễn một ván cờ giữa hai đối thủ với Đàm Tùng Vận. Và nếu đó là một bộ phim cổ trang, anh hy vọng họ có thể thử thách bản thân để vào vai một anh hùng trẻ tuổi và một anh hùng nữ. Về quan điểm của mình về sự bổ sung nhanh chóng của ngành giải trí trong nước, Hứa Khải nói rõ ràng và tự tin, tôi nghĩ tốt nhất là làm hết sức mình. Mỗi cảnh quay đều là sự sắp xếp tốt nhất. Sẽ có vô số người mới đến. Không thể cạnh tranh với tất cả họ. Tốt hơn là tiếp tục tiến về phía trước. Khen ngợi Hang Tinh vì tốc độ bổ sung hàng nhanh chóng khi phản hồi tin tức giải trí trong nước ở Wanli TLE. Sohu Entertainment, bạn đã đọc tiểu thuyết gốc trước khi đọc kịch bản chưa? Hứa Khải. Tôi không hiểu quá sâu, chỉ hiểu sơ qua thôi, vì tiểu thuyết không thể lồng ghép hoàn toàn vào cốt truyện của vở kịch ở nhiều phương diện. Trên phim trường, dù là đạo diễn, biên kịch hay bất kỳ ai khác, chúng tôi đều sẽ thực hiện một số điều chỉnh. Sohu Entertainment hỏi, khi đọc kịch bản, anh có tự động đưa vào biểu cảm và nét mặt của mình không? Hứa Khải, không. Có thể là theo góc nhìn VR, khi bạn đọc kịch bản, bạn có thể chỉ nhìn thấy nó từ góc nhìn đầu tiên chứ không phải từ khuôn mặt của bạn. Tôi càng nghĩ rằng Di Sinh sẽ thay thế khuôn mặt của tôi. Và tôi chắc chắn rằng cô ấy cũng đã nhìn thấy khuôn mặt hang tinh của tôi ngay của Entertainment. Anh có biết mọi người thường cho rằng anh đã làm cho nhân vật nam chính trong các tiểu thuyết quan trọng trở nên sống động hơn không? Bạn đã bao giờ cân nhắc đến việc tiến hành nghiên cứu và phát triển sâu hơn trong lĩnh vực chuyên môn này chưa? Hứa Khải nói, tôi nghĩ khó có thể tìm được vai diễn nào tốt hơn Hàn Đình. Bởi vì cách bố trí chiến lược của Hàn Đình và những dự án quy mô lớn mà anh ấy dày công lên kế hoạch thực chất là những thứ bạn có thể phân tích sâu từng chữ một, và tất cả đều rất hợp lý. Sohu Entertainment, vậy, anh có học được bài học kinh doanh nào từ anh ấy không? Hứa Khải, không có đâu. Cho dù anh có học thì cũng không có mối quan hệ và nguồn lực như vậy. Có vẻ như Di Sinh không hiểu hết những gì Hàn Đình nói, và có lẽ tôi đã rất xúc động trong suốt buổi biểu diễn. Khởi nghiệp giống như một cuộc đua không hồi kết và tôi không nghĩ nó đơn giản như vậy. Quan điểm về tình yêu của anh ấy không phải khá trưởng thành sao? Bạn nghĩ gì về quan điểm của anh ấy về tình yêu? Hứa Khải. Tôi thực sự thấy khái niệm tình yêu của anh ấy rất xuất sắc, vừa tình cảm vừa lãng mạn, đúng là đỉnh cao, và Hàn Đình quả thực đã đạt được điều này. Sohu Entertainment. Quan điểm về tình yêu của bạn có giống anh ấy không? Hứa Khải, chỉ cần tôi cảm thấy vui vẻ là đủ rồi. Sohu Entertainment, khi vào vai Hàn Đình, có cảnh nào khiến bạn cảm thấy rất sảng khoái không? Hứa Khải, có nhiều lúc màn trình diễn thực sự rất mới mẻ. Sohu Entertainment, có người nói với anh rằng văn phòng của anh thậm chí còn có phòng chờ. Hứa Khải, bạn đã đọc miêu tả trong tác phẩm gốc chưa? Có giường không? Tôi không chắc lắm, nhưng tôi chắc chắn không thấy cảnh giường chiếu nào trên phim trường cả. Cười. Sohu Entertainment. Ấn tượng đầu tiên của bạn về cô ấy dựa trên những yếu tố nào?
Hứa Khải, thực ra, lần đầu tiên tôi gặp Tống Vân là tại một lễ trao giải. Sau đó chúng tôi cùng nhau rời khỏi hậu trường, vào thang máy và đứng cùng nhau. Chúng tôi chào nhau một lát và lúc đó tôi thấy nữ diễn viên này rất dễ thương. Sau khi hợp tác, tôi cảm thấy cô ấy là người rất đáng yêu, nghiêm túc và có trách nhiệm với công việc. Sohu Entertainment, nếu anh là nhà sản xuất, khi anh nhìn thấy kịch bản của một nhân vật nào đó, anh có nhanh chóng sắp xếp sự hợp tác giữa hai người không? Hứa Khải, kẻ thù, cười, tôi đã gặp đối thủ rồi. Sohu Entertainment cho biết, điều này tương tự như một bộ phim truyền hình. Hứa Khải. Thực ra lần này tôi đóng vai nhà đầu tư, có lẽ tôi thiên về bên A hơn, còn cô ấy thiên về bên B, vì vậy, tôi hy vọng cả đạt được sự kết hợp vững chắc. Sohu Entertainment, sẽ thế nào nếu bạn được đưa về thời cổ đại? Hứa Khải, một nữ anh hùng và một anh hùng trẻ tuổi, hai người đã hợp tác để bắt đầu cuộc hành trình trong thế giới võ thuật. Sohu Entertainment, nếu bạn là biên tập viên, bạn sẽ chọn loại nhạc nền nào cho những khoảnh khắc nổi bật của Han Tinh và Di Xiên? Hứa Khải, anh ấy có bản nhạc nền tuyệt vời, A Tour in Winter. Sohu Entertainment, xin hãy hát một bài. Hứa Khải, làm sao tôi có thể? Sohu Entertainment, chúng tôi cần phải cập nhật một số tác phẩm tiêu biểu của mình. Hứa Khải nói. Thật sự rất khó để hát bài hát này. Mặc dù bạn có thể nghe rất nhiều, nhưng khi bạn bắt đầu hát thì nó trở nên cực kỳ khó khăn. Sohu Entertainment, nhưng tôi chưa bao giờ nghe nói đến điều đó. Hứa Khải, có thể bạn chưa nghe thấy nhưng nghe rất dễ chịu. Sohu, anh mới hiểu. Hứa Khải, chỉ cần lắng nghe là bạn sẽ hiểu được rằng ngâm nga thực sự rất khó. Hãy lắng nghe thật kỹ. Sohu Entertainment, tôi thực sự tò mò, sau khi quay xong vai Hàn Đình, anh có cảm thấy hụt hẫng không? Khi bạn xem lại loạt video này. Hứa Khải nói, quả thực có một chút. Vốn dĩ không có, nhưng nhìn kỹ lại thì quả thực có một chút. Đặc biệt là sau khi bạn trải nghiệm cuộc sống của Hàn Đình, rồi trải nghiệm những cuộc sống khác nhau của các nhân vật khác. Bạn sẽ cảm thấy trải nghiệm của Hàn Đình thực sự tuyệt vời. Sohu Entertainment, nếu Han Tinh được giao vai một người xe mắt, bạn nghĩ anh ấy sẽ nổi tiếng đến mức nào? Hứa Khải. Tôi nghĩ mình hẳn là một trong 1 triệu người. Ít nhất nếu tôi là phụ nữ, tôi cũng sẽ rất thích Hàn Đình. Sohu Entertainment, nếu bạn là phụ nữ và người được gia đình sắp xếp xem mắt là gia không? Hứa Khải, trông anh có vẻ không muốn lắm nhỉ? Sohu Entertainment, tôi thực sự rất vui. Hứa Khải, đúng vậy, nếu như ngươi còn có vấn đề gì tìm ta. Ta tự nhiên sẽ nguyện ý giúp ngươi. Sohu Entertainment, nếu mục tiêu là Hàn Đình thì được thôi, họ nên kết hôn ngay lập tức. Hứa Khải, bạn luôn tự trách mình trong mọi cuộc cãi vã sao? Sohu Entertainment hỏi, vì anh có em gái, anh có hy vọng cô ấy sẽ kết hôn với Hàn Đình không? Hứa Khải, tôi không muốn cười. Với tình cảm sâu sắc mà tôi dành cho con gái mình. Nếu tôi thực sự có một cô em gái, tôi chắc chắn sẽ coi cô bé như báu vật. Cho nên, tôi sẽ đích thân đến thăm Hàn Đình, vì tôi thấy Hàn Đình là người không đáng tin cậy. Anh ta sẽ đồng ý cho chị tôi kết hôn. Sohu Entertainment hỏi, nếu bạn và Han Tinh cùng nhau đi xem mắt, bạn nghĩ... Cười, nếu anh có thể hỏi câu hỏi như vậy thì chắc chắn là Hàn Đình rồi. Sohu Entertainment, nếu ai đó thực sự thích bạn thì sao? Hứa Khải, nếu có ai đó thích tôi sẽ mắng cô ấy. Nếu thật sự có chuyện gì xảy ra, cô chắc chắn sẽ bị mắng và chắc chắn sẽ ở bên Hàn Đình. Sohu Entertainment, có người cho rằng tôi và Hứa Khải chỉ là đang đùa giỡn. Nhưng tôi thực sự là đang ở bên Hàn Đình. Bạn có muốn trả lời tôi không? Hứa Khải, tôi cũng muốn. Tầm nhìn của anh rất độc đáo. Được thôi, Sohu Entertainment, được rồi. Bây giờ đến lượt anh so tài với Hàn Đình. Hứa Khải so với Hàn Đình, trước hết, lời nói của ai có tính châm biếm hơn? Hứa Khải, Hàn Đình, tại sao vậy? Vì anh ấy đã khiển trách tôi nên tôi không dám bình luận hay phản bác anh ấy nữa. Sohu ấy, bạn chắc chắn sẽ không thắng đúng không? Hứa Khải. Tốt nhất là anh nên hỏi tôi, nếu Hàn Đình tức giận với anh,
anh sẽ phản ứng thế nào? Sohu Entertainment hỏi, phản ứng của bạn sẽ thế nào? Hứa Khải, tôi sẽ cảm thấy tức giận và chán nản. Sohu Entertainment, câu hỏi thứ hai là, ai có khả năng cảm thấy ghen tị nhiều hơn? Hứa Khải nói, Hàn Đình có thể làm được. Sohu Entertainment, đây có phải là cảm giác ghen tuông của anh ấy không? Có phải là phơi bày trực tiếp hay là chọc vào một cách bí mật? Hứa Khải, trước công chúng, anh ấy luôn bộc lộ mặt tối, nhưng ở riêng tư, anh ấy lại không chút e dè mà phơi bày bản thân. Sohu Entertainment hỏi, bạn nghĩ sao? Bạn có thực sự là kiểu người dễ ghen tuông không? Hứa Khải trả lời, chỉ ở mức trung bình. Sohu Entertainment, vì nên bạn có cảm thấy ghen tị với Hàn Đình không? Mặc dù bạn là anh em với anh ấy. Bạn có cảm thấy ghen tị nếu anh ấy có một người bạn thân thiết hơn bạn không? Hứa Khải, thật sao? Tôi đã trở thành anh em với anh ấy rồi, nên chắc hẳn tôi phải có nhiều tiền lắm, cười. Sohu Entertainment, xếp thứ 3, ai diễn vai đứa trẻ hư hỏng giỏi hơn? Hứa Khải nói, Nghề Hàn Đình, từ nội dung sau đây ngươi có thể hiểu được, Kỷ Hành cũng làm cho Hàn Đình một chiếc hộp nhỏ. Chính là cái gọi là thẻ tha thứ. Sohu Entertainment đưa tin, Forkin Cạc có tham gia quay phim không? Hứa Khải tin rằng cuộc sống là hạnh phúc và thỏa mãn, và đây chính là kết luận cuối cùng. Sohu Entertainment, ai dũng cảm hơn? Hứa Khải, việc này nhất định là do tôi làm, Hàn Đình chắc chắn không có thời gian đi mật thất, chúng ta đi hù dọa hắn đi. Sohu, bạn và Đàm Tùng Vận cùng chơi trò phòng bí mật, ai sẽ bảo vệ ai? Hứa Khải, tôi nghĩ tôi cũng nên là người như vậy. Sohu Entertainment, bạn có thể hỏi chúng tôi rằng liệu chúng tôi có muốn cùng nhau đến phòng bí mật và những nơi khác không? Hứa Khải, không, tôi lo cô ấy là người thẳng thắn, cười. Nên tốt nhất là không nên nhắc lại vấn đề này nữa. Sohu Entertainment đưa tin, Hàn Đình và Kỷ Hành bước vào mật thất, bạn nghĩ ai sẽ bảo vệ ai? Hứa Khải nói. Hàn Đình nhất định đang bảo vệ Kỷ Hành vì Hàn Đình sẵn sàng hy sinh mạng sống vì Kỷ Hành. Sohu Entertainment trả lời, đúng vậy, chỉ có anh ấy và Di Xin đủ tư cách. Vậy anh ấy và Hứa Khải có nên vào mật thất không? Hứa Khải nói, anh ấy sẵn sàng bảo vệ tôi, thậm chí hy sinh cả tính mạng của mình, nên tôi tự nhiên đồng ý làm anh em với anh ấy, cười. Sohu Enter. Hứa Khải nói với Hàn Đình, anh ấy đã hoàn thành rất nhiều nhiệm vụ mà các vì sao kỳ vọng. Còn chuyện lãng mạn nào anh ấy không thể hoàn thành chứ? Anh ấy có khả năng đánh bại mọi đối thủ và đó chính là điều anh ấy muốn đạt được. Sohu Entertainment, trong cuộc sống hàng ngày. Phụ nữ làm những việc gì khiến bạn cảm thấy lãng mạn? Hứa Khải, sống thật với chính mình khiến tôi cảm nhận được bầu không khí lãng mạn. Sohu Entertainment Report. Rất nhiều người đã chọn vai công chúa trong hôn lễ để tham gia quay bộ phim này. Bạn có từng nghĩ rằng quá trình quay phim sẽ gây ra phản ứng xã hội lớn như vậy không? Hứa Khải, không. Vì rất nhiều người đi ngang qua đều lầm tưởng chúng tôi là vợ chồng thật, còn có rất nhiều du khách chụp ảnh ở đó, khiến tôi cảm thấy có chút xấu hổ. Sohu Entertainment hỏi. Nếu bạn chịu trách nhiệm lên kế hoạch cho đám cưới. Hứa Khải, tất nhiên, càng đơn giản càng tốt. Tôi dường như rất hiếm khi có những suy nghĩ như vậy và hầu như không bao giờ tưởng tượng ra mình sẽ có những kế hoạch gì trong này. Riêng tôi thì nghĩ rằng du lịch có lẽ là một trải nghiệm đơn giản. Và nhiều cô gái đang mong chờ đến ngày lễ trọng đại như vậy, đúng không? Điều này không phải là tuyệt đối. Sohu Entertainment, chuẩn bị một bàn ăn cho 80 người. Hứa Khải, có 80 cái bàn. Nên mời ai? Xin hãy tham gia phần bổ sung. Nào Sohu Entertainment, vậy còn bộ phim về ông chủ bá đạo nào khác đang chờ bạn xem không? Hứa Khải, có vẻ như bây giờ nó không còn tồn tại nữa. Sohu Entertainment, vậy bạn có còn muốn tiếp tục trả lời cuộc gọi không? Hứa Khải, dựa trên tình hình thực tế và tình hình tài chính của ông chủ, thực ra tôi muốn tham gia vào ngành khác. Bạn thích ngành nào nhất? Chúng tôi đều là những người giàu có và rất thích biểu diễn. Hứa Khải, tôi nghe anh nói là bất động sản, sau khi anh nói vậy, anh thật sự đến đây vì bất động sản.
Sohu Entertainment hỏi, bạn có hứng thú vào vai phi công không? Hứa Khải, tại sao đội trưởng lại là người có chức vụ cao? Người cơ trưởng lái máy bay ở đâu mỗi ngày? Tôi ở trong phòng thu mỗi ngày. Sohu Entertainment, lần trước bạn đã biểu diễn điệu nhảy cờ rất tốt. Để thưởng, bạn có thể nhảy lại lần nữa. Vậy lần này bạn muốn nhảy điệu gì? Hứa Khải. Anh ấy không trực tiếp hỏi tôi có đồng ý hay không. Sohu Entertainment, đây là phần thưởng dành cho bạn. Hứa Khải, đây là phần thưởng, tôi thật sự không biết đây là điệu nhảy gì. Sohu Entertainment. Người mà bạn nhắc đến trước đó nắm vững kiến thức thông qua tự học và cũng nhận được sự phương pháp giảng dạy của giáo viên có thực sự đạt được hiệu quả như vậy không? Có lẽ tôi phải tự học, quá trình này mất khá nhiều thời gian và tốn khoảng 28.000 nhân dân tệ. Sohu Entertainment. Thời điểm đó gần rồi, sẽ sớm thôi, có thể là tối nay. Hứa Khải, nếu ngày mai không tìm thấy tôi thì hãy tắt điện thoại đi, cười. Sohu Entertainment. Bạn nghĩ cốt truyện và bối cảnh nhân vật chiếm bao nhiêu phần trăm trong cảm xúc của chính Phú, từ trường của diễn viên chiếm bao nhiêu phần trăm và yếu tố siêu hình chiếm bao nhiêu phần trăm? Hứa Khải, 33. 33 cộng với 33.33 cộng với 33.33 tạo thành một tổ hợp hoàn hảo. Tôi nghĩ cả hai đều không thể thiếu, giống như một tam giác sắt. Sohu Entertainment. Đối mặt với tốc độ bổ sung nhanh chóng như vậy trong ngành giải trí trong nước, anh có cảm thấy khủng hoảng không? Thức là được là chính mình. Mỗi vở kịch đều phải trả giá bằng mạng sống của tôi. Với tôi thì mọi sự sắp xếp đều lý tưởng và bạn đang lo lắng tự hỏi ai sẽ vượt qua bạn. Sẽ có vô số con sóng nổi lên ở đó. Và vì bạn không thể cạnh tranh với tất cả chúng, nên tốt nhất là bạn cứ tiếp tục tiến về phía trước.